chào các bạn. Hôm nay chúng ta tiếp tục ở cái phần về trình bày dữ liệu trong Power Desktop. Thì trong cái việc mà chúng ta đã tạo dựng cái cơ sở dữ liệu thì bây giờ chúng ta sẽ có nhu cầu hiện thực hóa dữ liệu. Chúng ta có thể khám phá một số cái tính năng trong các cái menu như là Home, Insert, Mode, View hay là các chức năng về báo cáo để chúng ta có thể thấy rõ được cái việc ứng dụng các cái công cụ phân tích bằng ngôn ngữ lập trình DAX. Cái vùng chính giữa là cái vùng mà chúng ta sẽ thực hiện lệnh. Ở bên tay trái chúng ta có 3 chức năng hiển thị báo cáo, chức năng về cơ sở dữ liệu và chức năng tạo dựng các cái liên kết. Các bạn thấy trong đây chúng ta có 5 cái thép bố. Chúng ta đã có sẵn một vài cái liên kết. Tuy nhiên có những cái liên kết chúng ta sẽ phải tạo mới để cho cái việc kết nối dữ liệu được thuận lợi khi chúng ta tiến hành phân tích. Bây giờ chúng ta bắt đầu với một cái loại đồ thị đầu tiên. Để khi chọn cái loại đồ thị đầu tiên là histogram group B, chúng ta sẽ lựa chọn một số cái trường. Ở bên tay phải chúng ta sẽ có 3 cái phần, một cái phần bộ lọc, một phần hiển thị các cái tính năng về phân tích và một phần nữa đó là một cái phần hiển thị các cái table cũng như là các cái trường trong từng cái table. Ví dụ như đầu tiên nhất là chúng ta chọn phân tích dân số theo từng quốc gia. Chúng ta sẽ chọn cái country trong cái table geography và cái trường dân số trong cái table cell. Cái này do tôi đã tạo sẵn cái liên kết, do đó các bạn thấy nó rất là rõ nét. Để có thể là cho các bạn thấy rõ nét hơn, tôi sẽ làm cái việc là xóa đi cái liên kết này và tôi sẽ làm lại cho các bạn thấy rõ hơn. Ok, đầu tiên nhất là chúng ta thấy là nếu mà chúng ta phân tích dân số giữa các công ty giữa các nước với nhau thì chúng ta thấy đồ thị nó bằng nhau như vậy. Đó là tại sao? Bởi vì giữa cái table geography địa lý và table cell chưa có sự liên kết. Chúng ta phải kết nối nó bằng một cái liên kết một, liên kết một nhiều hoặc liên kết nhiều nhiều. Và ở đây chúng ta có thể chọn cái mã zip code để chúng ta kết nối giữa cái table geography và cái table cell. Khi chúng ta kết nối thì máy tính nó sẽ báo một cái dòng trạng thái lỗi. Tại sao các bạn? Bởi vì zip code giữa các quốc gia có thể trùng với nhau. Do đó trong trường hợp này chúng ta không thể nào kết nối được. Do đó thì để mà không có dữ liệu trùng thì chúng ta phải tạo một cái trick, tức là chúng ta làm ra một cái cột phụ, đó là cái mã zip code nó kết hợp với mã tên quốc gia. Ví dụ như ở Mỹ là có mã zip code là 15.600 Mỹ, thì ở bên Úc vẫn có cái mã 15.600. Do đó để mà hai cái mã này không trùng nhau thì chúng ta sẽ có cái cột zip code country, đó là 15.600 USA, và có cái cột nữa là 15.600 Australia. Như vậy thì máy tính nó mới nhận diện được. Và để làm được cái cột này chúng ta vào cái tool và chúng ta add một cái column mới. Chúng ta đầu tiên nhất là trong cái table cell chúng ta đặt cái lệnh dash nó bằng zip country, bằng cái chúng ta sẽ chọn cái mã zip kết hợp với lại cái mã country. Các bạn thực hành theo cái lệnh ha, các bạn cứ nhập theo lệnh này. Mỗi lần chúng ta chọn một cái trường thì chúng ta có thể nhấn nút tab để cho cái trường này nó nhảy vào. Chúng ta không cần phải đánh hết tất cả cái tên trường. Dĩ nhiên khi đánh nó phải đánh chính xác, chữ hoa, chữ thường là phải đánh chính xác thì máy nó mới ghi nhận được.
Khi chúng ta làm xong như vậy thì máy nó sẽ cho chúng ta cái cột là zip country, các bạn thấy đâu? Đó là sự kết hợp giữa cái zip code và cái mã mã quốc gia. Tương tự như vậy, chúng ta sẽ trở ra và chúng ta sẽ làm tiếp cái mã zip code zip country này trong cái table geography. Chúng ta vào, chúng ta insert một cái column mới, chúng ta gõ zip country và sau đó chúng ta sẽ chọn cái mã zip trong geography. Chúng ta chỉ cần đánh chữ geography đầu tiên và sau đó nó hiện ra một số các cái trường trong cái bảng geography, và chúng ta đánh các cái ký hiệu kết hợp dấu bằng, thêm dấu phẩy ở chính giữa và dấu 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 và kết hợp, và sau đó chúng ta sẽ chọn geography country. Khi làm xong thì chúng ta có thể nhấn vào nút chọn hoặc là enter. Khi mà lệnh đúng thì máy sẽ không có báo lỗi các bạn. Đấy, sau khi chúng ta tạo được cái zip country trong cái geography và zip country trong cái cell thì bắt đầu chúng ta sẽ tiến hành thả cái zip country từ geography vào zip country trong table cell. Voilà. Khi chúng ta làm như vậy thì máy nó chấp nhận đúng. Đây là mối liên hệ một nhiều. Và sau đó các bạn thấy có sự thay đổi khác biệt giữa độ lớn về dân số theo từng quốc gia. Bởi vì nó có cái sự liên kết và máy nó sẽ tính toán được cái độ lớn về mặt dân số. Trong đó thì thị trường Mỹ là đứng nhất, xong đó tới đó là thị trường Úc, các nước kế tiếp. Chúng ta có các cái button, các cái nút ở xung quanh chúng ta có thể dùng để chúng ta điều chỉnh, mở rộng hay thu nhỏ cái biểu đồ của mình cần sắp xếp. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành là để thêm vô cái nhà sản xuất vô. Đấy, doanh số của các nước theo từng cái nhà sản xuất. Chúng ta bán hàng có nhiều cái nhà sản xuất khác nhau, đúng không các bạn? Rồi, tiếp tục trong cái nhà sản xuất này, bây giờ thì chúng ta lại sẽ có cái nhu cầu về trích lọc. Thì khi với cái nhu cầu trích lọc này đó thì chúng ta có thể lọc bớt những cái nhà sản xuất nhỏ lẻ. Ở đây là đồ thị về tỷ trọng. Tất cả các nhà sản xuất thay vì được sắp xếp thành từng cột thì họ sắp xếp thành cái tỷ trọng. Thì bây giờ chúng ta có nhu cầu chỉ tính 5 cái nhà sản xuất lớn thôi. Chúng ta vào bộ lọc, chúng ta filter và chúng ta chọn từ trên xuống khoảng 5 cái nhà sản xuất có doanh số lớn thôi. Chúng ta không cần lấy những nhà sản xuất có doanh số nhỏ. Chúng ta thả cái trường doanh thu vào trong cái trường bộ lọc này. Đây, và bây giờ thì các bạn sẽ thấy là trong cái đồ thị chúng ta sẽ chỉ còn lại là 5 cái nhà sản xuất. 5 nhà sản xuất theo từng thị trường. Doanh số của các nước phân chia theo từng cái nhà sản xuất. Thì sau khi đó thì chúng ta có cái mục đích là chúng ta format định dạng mission form, thì chúng ta có cái button rulo đó các bạn. Đây là cái nơi mà chúng ta có thể sửa chữa hay là format phông chữ số vân vân, rất là dễ. Các bạn có thể khám phá trong đây, và chúng ta có thể thay đổi màu sắc để cho nó đồng bộ giữa các quốc gia với nhau. Và nhận diện bằng màu sắc cũng là một cái đặc trưng nổi bật ha các bạn ha. Chúng ta ví dụ như chúng ta nói thị trường Mỹ là màu xanh lá thì chúng ta phải dùng màu xanh lá đồng bộ ở tất cả các cái đồ thị để dễ dàng nhận biết, và cái gì chi là màu đỏ còn thu vào là màu vàng chẳng hạn. Và ở đây thì khi mà chúng ta không có nhu cầu lọc thì chúng ta vào cái filter
và chúng ta xóa đi cái chức năng lọc để chúng ta trả lại cái hiện trạng ban đầu. Chúng ta có cái nút, cái hình giống như là cái cái cục gom, cục tẩy. Chúng ta nhấn vào đó thì chúng ta sẽ trả trở lại cái trạng thái số liệu ban đầu. Thì trong vấn đề phân tích thì bây giờ chúng ta có cái nhu cầu là chúng ta tạo thành một cái group của những nhà sản xuất. Thì trong đó là để dễ thuận lợi thì tôi sẽ xóa đi cái mà đã làm rồi và tạo một cái group mới cho các bạn dễ theo dõi đi. Ok, delete, supplement. Đây là cái mà tôi đã làm rồi. Thì tôi cũng đã phân một số các cái nhóm. Đầu tiên nhất là nhóm các cái đối thủ chính của công ty Van Arden. Rồi sau đó là công ty Van Arden, và thứ ba là các cái nhóm khác. Ok, thôi xóa đi. Bây giờ làm lại cho các bạn nhìn thấy cho nó dễ nha. Chúng ta vào đây, chúng ta tạo thành một cái group mới, và sau đó là ở bên tay trái chúng ta sẽ chọn một số cái nhà sản xuất mà chúng ta được gọi là top competitor, là những cái đối thủ chính của chúng ta. Chúng ta chọn, chúng ta nhấn control nha để chúng ta giữ, và chúng ta nhấn group. Thì sau đó chúng ta sẽ đặt cái tên cho nó là top competitor. Đây là những cái nhóm mà dân số là nó sẽ thống kê thuộc vào cái nhóm gọi là những cái đối thủ chính của công ty Van Arden. Sau đó chúng ta lựa chọn công ty Van Arden, ok, và những nhóm những nhà sản xuất còn lại thì mình xếp vào cái nhóm gọi là khác. Đây thì tự động nó sẽ đẩy vào cái nhóm khác, hoặc là chúng ta thêm vào nhóm C, nhóm D, nhóm E, tùy vào chúng ta. Ở đây đơn giản chúng ta chia thành 3 nhóm: nhóm các đối thủ cạnh tranh chính, và nhóm doanh số của công ty Van Arden, và nhóm nhỏ lẻ khác. Sau khi chúng ta chọn được như vậy rồi thì bây giờ chúng ta lại thay đổi cách nhìn nhận, phân tích. Chúng ta không phân tích trên tất cả những cái nhà sản xuất nữa, mà chúng ta phân tích trên những cái nhóm của những nhà sản xuất. Chúng ta ráp thả vào trong cái trường về phân tích nhóm các nhà sản xuất. Trong đó chúng ta sẽ có 3 nhóm. Nhóm đầu tiên nhất là doanh số của công ty Van Arden, thứ hai là nhóm các đối thủ cạnh tranh chính, và thứ ba là nhóm các đối thủ cạnh tranh khác. Bên cạnh đó thì khi chúng ta làm như vậy rồi thì chúng ta máy tính nó sẽ tạo ra chúng ta một cái bảng dữ liệu. Đây, chúng ta có thể vào đây chúng ta thấy được dữ liệu, thấy số luôn, các bạn thấy không? Đây, với ngôn ngữ lập trình DAS thì rất thông minh, máy tính nó sẽ tính toán, nó sẽ nhóm cho chúng ta. Ví dụ như với những dữ liệu đơn giản, chúng ta chia thành 3 nhóm. Nếu chúng ta muốn chia 4 nhóm, 5 nhóm thì máy nó sẽ tự nhóm cho chúng ta. Bởi vì chúng ta đã tạo thành những cái table, tạo thành những cái trường, và tạo thành những cái mối liên kết giữa các cái table và các trường với nhau. Bây giờ nếu mà để trở lại cái table của mình, chúng ta sẽ làm tiếp một số các cái tính năng khác về đồ thị, về doanh thu. Bây giờ chúng ta sẽ có một cái đồ thị về thị phần của các cái nhà sản xuất. Đây, chúng ta định vị. Chúng ta có thể dùng những cái nút, nó có những cái nút ở các cái đầu, 8 cái nút các bạn chúng ta có thể điều chỉnh cái đồ thị chúng ta theo cái size, cái kích thước phù hợp. Thì ở cái loại đồ thị này chúng ta dùng cái loại đồ thị tree map. Thì khi chúng ta chọn cái đồ thị tree map thì nó hiển
cái tỷ trọng của doanh số theo từng cái nhà sản xuất. Đấy. Đây là doanh số theo từng nhà sản xuất. Chúng ta có thể click vào từng cái nhà sản xuất thì chúng ta thấy cái đồ thị nó đổi theo. Nhưng mà đồ thị này nó chưa có đẹp. Chúng ta phải tạo cái sự liên kết để cho cái đồ thị nó được trực quan hơn và nó chỉ thể hiện đúng cái doanh số của từng nhà sản xuất tại từng nước thôi. Còn cái này thì nó rất là nhiều màu với nhiều cái dữ liệu trùng với nhau, chúng ta rất là khó chúng ta theo dõi. Tí xíu nữa chúng ta sẽ tạo thành những cái bộ lọc chéo. Khi chúng ta tạo ra những cái bộ lọc chéo thì chúng ta click vào cái Van Arden thì toàn bộ doanh số của các thị trường nó sẽ nổi lên cụ thể hơn. Đây, chúng ta bây giờ chuyển sang cái bộ lọc để mà chúng ta so sánh ở các cái nhóm nhà sản xuất. Đây, chúng ta kéo vào đây. Và khi kéo trong đây bây giờ thì chúng ta chỉ mong muốn chúng ta so sánh tất cả những đối thủ cạnh tranh chính của công ty Van Arden với công ty Van Arden thôi. Đây, thì khi chúng ta chọn như vậy chúng ta đã loại bỏ đi những cái nhà sản xuất nhỏ lẻ khác thì chúng ta tập trung phân tích theo nguyên tắc 80-20 các bạn. 20% những cái nhà sản xuất tạo nên 80% doanh số cho công ty. Do đó chúng ta chỉ cần tập trung như vậy là đủ. Đó là những cái bước để chúng ta thu hẹp cái phạm vi phân tích. Rồi, bây giờ sau khi mà chúng ta đã có được cái đồ thị thứ hai để chúng ta phân tích rồi thì đồ thị này là đồ thị phân tích về doanh số theo từng nhà sản xuất. Đồ thị đầu tiên là phân tích doanh số theo từng quốc gia. Thì bây giờ chúng ta sẽ làm một cái đồ thị thứ ba là đồ thị phân tích doanh số theo từng năm. Phân tích doanh số theo từng năm. Để làm cái đồ thị phân tích doanh số theo từng năm thì chúng ta phải có một cái table date ha các bạn ha. Đây. Thì để mà có một cái table đây thì chúng ta phải insert cái table đây này. Chúng ta có thể làm sao? Tuy nhiên ở đây thì để mà làm cụ thể và rõ nét á, thì chúng ta có thể là làm trực tiếp từ môi trường bên ngoài cái table đây và sau đó chúng ta import vào, hoặc là chúng ta có thể dùng cấu trúc lệnh DAX để chúng ta thiết lập cái table đây ngay trong cái giao diện Power BI Desktop này. Đấy, chúng ta chọn cái date và chúng ta chọn cái revenue trong cái cell. Tại sao cái cột doanh số này nó hiện lên được? Bởi vì giữa cái table đây và cái table cell chúng ta đã tạo nên cái liên kết các bạn. Đây, tạo nên cái liên kết. Và để giới hạn trong vấn đề phân tích dữ liệu thì như những cái tập trước thì tôi cũng đã giới hạn phân tích trong 3 năm 2017, 2018, 2019 thôi để chúng ta thu hẹp lại dữ liệu. Và trong cái table đây thì chúng ta sẽ có cái hierarchy về những cái ngưỡng liên quan đến năm, quý, tháng, ngày. Đây là những cái số mà chúng ta có thể dùng để chúng ta phân tích dữ liệu theo những cái mục đích khác nhau. Và các bạn thấy là khi mà chúng ta phân tích được ba cái đồ thị này như vậy rồi thì bây giờ chúng ta sẽ bước sang một cái đoạn cũng rất là quan trọng là tạo cái mối liên kết giữa ba cái đồ thị này, để khi chúng ta click chọn một cái số liệu ở trên một cái đồ thị thì hai đồ thị khác nó sẽ tác động đồng thời. Ví dụ như khi chúng ta chọn cái doanh số của theo nhà sản xuất Van Arden thì đồ thị thứ nhất nó sẽ thể hiện rõ là doanh số của Van Arden tại thị trường của các nước. Còn đồ thị thứ hai là nó sẽ thể hiện doanh số của Van Arden tăng trưởng qua các năm như thế nào.
Các bạn hiểu không? Để làm được chuyện đó thì chúng ta click vào một cái đồ thị thứ nhất, và sau đó chúng ta vào cái chức năng format, chúng ta modify chúng ta điều chỉnh đi cái sự tương tác bằng cách chúng ta click vào những cái dấu filter trên hai đồ thị còn lại. Chúng ta lưu ý, chúng ta chọn đồ thị này, chúng ta vào format, chúng ta chỉnh hai đồ thị khác, và chúng ta làm tương tự còn lại cho hai đồ thị còn lại. Với cách làm chéo như vậy thì chúng ta đã tạo nên một cái sự liên kết chéo giữa ba cái đồ thị này với nhau. Để khi mà chúng ta chọn một dữ liệu trên một đồ thị thì hai đồ thị khác nó sẽ thay đổi đồng thời. Để mà có thể thấy rõ cái việc phân tích thì khi mà chúng ta chọn một cái dữ liệu trên một đồ thị thì qua dữ liệu của một đồ thị khác thì chúng ta có thể nhấn nút Control khi mà chúng ta muốn thể hiện những cái doanh số, những cái thông tin ở những cái đồ thị liên quan. Ví dụ như chúng ta chọn doanh số theo quốc gia là Úc thì chúng ta chọn vào chữ Úc. Đấy, ví dụ như vậy. Sau đó chúng ta có thể giữ cái nút Control và chúng ta nhảy xuống, chúng ta chọn cái doanh số năm 2009 bằng cách click vào đồ thị thứ hai 2019. Thì lúc đó chúng ta sẽ thấy được cái doanh số của thị trường Úc năm 2019, và cái đồ thị thứ ba là được phân chia thành những cái nhà sản xuất khác nhau. Đấy, các bạn dùng đó là sự tương tác chéo trong quá trình phân tích. Tuy nhiên trong cái đồ thị doanh số hàng hàng năm thì chúng ta có những cái nút flash ở nhỏ theo mũi tên. Khi chúng ta click xuống thì nó sẽ sổ xuống theo hàng quý, hàng tháng và hàng ngày. Rất là đơn giản các bạn có thể khám phá. Chúng ta click vào năm, chúng ta click mũi tên hai mũi tên xuống nó sẽ sổ xuống quý, click sâu xuống nó sẽ sổ xuống tháng và sổ xuống ngày. Và khi chúng ta đi lên thì chúng ta chọn mũi tên đi ngược lên, chúng ta trả trở ra. Và đây là những cái tính năng phân tích rất là thông minh chỉ trên một cái đồ thị như vậy đó các bạn. Mời các bạn tiếp tục khám phá ở những tập kế tiếp liên quan đến vấn đề về dữ liệu và trình bày dữ liệu, cũng như là các cái công cụ phân tích và hiện thực hóa dữ liệu của mình. Cảm ơn các bạn.